Ôi, sao vậy con? Nín đi nào, mẹ yêu. Con đã no rồi này, lại không đái điện gì cả. Cũng không nóng này. Ôi mẹ à, con mối việc giữa con nít cũng không xong, cô còn để ai ngủ không hả? Gần một tháng nay rồi, mẹ phải làm gì đây? Mọi thứ đều đảo lộn, con thật mỏi. Ôi, mình đang ở đâu thế này? Sao nhiều trẻ con đang khóc quá vậy? Hả? Chuyện gì vậy nhỉ? Có dấu Solo đây. Là Sonobimi à? Thảo dược chủng hóa châu Âu à? Của con đây. Cứ như vậy, một tuần sau. Nhìn nó ngủ, yêu chưa kìa. Cảm ơn Sono nhiều lắm. Sono Bimbi, siro thảo dược giúp bé ngủ sâu giấc tự nhiên. Chứa 100% thảo dược chuẩn hóa châu Âu, không chất an thần, chuyên biệt cho tình trạng khó ngủ, giật mình, quấy khóc ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.